Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu bộ điều khiển nhiệt độ dòng CC510. Bây giờ chúng ta đi vào phần thông số kỹ thuật. Hiển thị ba số LED 7 đoạn, kích thước là chiều cao 37, rộng 78, ngõ vào cảm biến nhiệt điện trở NTC, ngõ ra là một ngõ ra relay, một cặp tiếp điểm, nguồn cấp là 230V AC. Tiếp theo là chúng ta đi vào thao tác cài đặt. Nhấn và giữ phím Set cho đến khi nào hiển thị F1 để cài đặt chế độ làm nóng hay làm lạnh. Nhấn Set hiển thị F2 cả thiết lập giới hạn trên. F3 là set thiết lập giới hạn dưới. F4 là nhiệt độ chênh lệch để lên khởi động máy nén. F5 là buộc. F6 thời gian trễ khởi động lên điều khiển máy nén. Tính từ khi chu kỳ tắt trước đó và chu kỳ mở máy tiếp theo. E1 là trạng thái là lên máy nén khi lỗi đầu dò. CN thời gian off time lên máy nén. CI là on time. DB là điểm tập phân. LB là chức năng khó bàn phím. FST là phục hồi thông số ở nhà sản xuất. DFM là chọn chế độ xả đá, chúng ta có thể chọn là 0 hoặc là 1. Còn F7 là cái khoảng thời gian xả đá bao lâu. F8 là cái chu kỳ bao lâu xả đá một lần. BS thiết lập mật khẩu. Tiếp theo là chúng ta đi vào cái sơ đấu nối. Thì chân LN tới cấp nguồn 230V AC, một đầu chân L tới nối vào chân C, một đầu chân NO ta kết nối vào một đầu cuộn coi của conductor, đầu cuộn coi còn lại kết nối vào chân N. Tiếp theo là chúng ta bây giờ vào phần cài đặt theo yêu cầu sau. Chúng ta cài đặt bộ điều khiển theo yêu cầu bên dưới. Giá trị đặt chúng ta đặt 35 độ C. F1 chúng ta sẽ chia làm hai trường hợp là điều khiển theo chế độ làm nóng và chế độ làm mát. F2 là cài mặc định, F3 là cài mặc định, F4 là chúng ta đặt là 3. Thì ở chế độ làm nóng thì giá trị set point chúng ta là 35, F4 đặt 3 thì lơ le sẽ hoạt động lại khi nhiệt độ điều khiển đạt giá trị 32 độ C, tức là lấy giá trị đặt trừ cho giá trị trên lệch F4 và sau cái thời gian F6. Chế độ làm mát thì giá trị set point là 35 độ C, F4 là 3 thì lơ le sẽ hoạt động lại khi nhiệt độ điều khiển đạt giá trị 38 độ C, tức bằng giá trị đặt cộng cho cái F4 và sau thời gian F6. F5 chúng ta sẽ đặt cài làm mặc định không. F6 thì ở đây chúng ta chia ra hai trường hợp là chế độ làm mát và chế độ làm nóng. Chế độ làm mát thì chúng ta cài là 0 và 1. Tức là khi là cài 1 thì khi giá trị bộ điều khiển nhiệt độ đạt 38 độ C thì sau một phút tính từ cái chu kỳ tắt trước đó đến khi relay hoạt động lại. Tương tự như vậy cho chế độ làm mát. Còn những thông số còn lại ta mặc định theo nhà sản xuất. Bây giờ chúng ta tiến hành cài đặt trên thiết bị. Ở đây chúng ta có một cái relay kiến dùng để mô phỏng trạng thái hoạt động của ngõ la relay để điều khiển máy nén hoặc điều khiển quạt. Bây giờ chúng ta tiến hành cài đặt. Nhấn vào giữ phím Set cho đến khi nào hiển thị F1 làm nóng trước. F2 chúng ta để mặc định, F3 mặc định, F4 chúng ta đặt là 3, F5 mặc định là 0, F6 chúng ta đặt là 0 trước, E1 chúng ta đặt là 0, DB điểm lập phân, Z khó bàn phím no, quan xuất 0, password enter lưu lại. Chúng ta đặt giá trị set point đặt 35 độ C. Thì hiện tại là relay điều khiển relay đang đóng. – 35 độ thì relay sẽ ngắt. Nó giảm xuống 32 độ thì nó sẽ đóng lại.
F2 sẽ đóng lại. Đến 35 độ sẽ ngắt. Quá trình cứ thế lặp lại. Bây giờ chúng ta thay đổi thông số F6 bằng 1. Đến 35 độ sẽ tắt. Trong trường hợp này nó có hai điều kiện. Điều kiện thứ nhất là bộ điều khiển phải đạt giá trị là giá trị set point trừ cho độ trễ, và điều kiện thứ hai phải qua cái thời gian F6, rồi khi đó bộ điều khiển khi đó là leo mới đóng lại. Qua 1 phút. Bây giờ chúng ta thay đổi thông số F1 là lúc nãy chúng ta chọn là chế độ làm nóng. Bây giờ chúng ta chuyển qua làm mát. F6 chúng ta vẫn giữ chọn là 1 trước. Bây giờ khi bộ điều khiển nhiệt độ đạt 38 độ và sau thời gian 1 phút, tính từ cái thời gian chu kỳ tắt trước đó qua và khởi động lần tiếp theo. ...38 độ thì lúc đó là lơ lê đóng lại. Sau 1 phút là giá trị đặt cộng cho cái độ trễ, và sau thời gian F6 là chúng ta cài đặt là 1 phút. Bây giờ khi nhiệt độ giảm về giá trị đặt là 35 độ C, khi đó là lê ngắt. Bây giờ chúng ta thay đổi thông số F6 chuyển về 0. Trường hợp này là khi bộ điều khiển nhiệt độ đạt 38 độ C thì lúc đó là lê đóng ngay. Giảm xuống 35, lê ngắt. 35 là giá trị đặt. Video đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.